Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ cho anh em xem trước phiên bản 13.6 sẽ có những cái gì đáng chú ý nhé. Và trước khi đi sâu vào phần tiếp theo của video clip thì các bạn cũng đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel của mình. Còn bây giờ, let's go! Rồi, đây là màn hình chào mừng khi các bạn upgrade cái phiên bản của mình lên phiên bản 13.6. Thì cái phiên bản này có lẽ là sẽ đến tay các bạn trong khoảng từ 2 cho đến 4 tuần tới các bạn nhé. Chứ hiện tại là chưa có đâu. Chúng ta sẽ cùng nhau xem trước xem phiên bản này có những cái gì. Trước tiên thì chúng ta sẽ nhìn thấy là một sĩ quan có phong cách thiết kế khá đẹp. Mình thấy là khá đẹp. Nó vừa có tính hiện đại nhưng lại vừa có tính cổ điển, với quả tóc màu vàng đẹp quá, cầm trên tay bộ radio, xung quanh quấn đầy băng đạn. Ok. Rồi tiếp theo một sĩ quan thứ hai. Wow, đây là một sĩ quan lấy hình tượng là người nhái các bạn nhỉ, với bộ áo lặn ở biển, bình khí lặn ở đằng sau. Như vậy là trong phiên bản 13.6 chúng ta sẽ có ít nhất là 2 cái sĩ quan dành cho những người chơi như chúng ta. Ok. Còn ngoài ra chúng ta sẽ xem trong phiên bản này có những cái điều gì khác nữa nhá. Rồi, ngay đầu tiên đập vào mắt mình là một cái sự kiện liên quan đến mở các cái thẻ chiến thuật. Chúng ta sẽ cùng xem cái sự kiện này có cái gì nhỉ? Xem có gì đặc biệt không, hay là hiện tại là chưa có gì, vẫn là những cái thẻ đặc biệt cũ thôi. Và nếu như có những thông tin mới về các thẻ chiến thuật mới thì mình sẽ cung cấp thêm cho các bạn về sau nhỉ. Rồi, đây là cái sự kiện phòng trưng bày huyền thoại được thiết kế lại, nhìn màu mè nó sặc sỡ và nó đẹp hơn. Khả năng cái này là bị lỗi sao nên là những cái biểu tượng nó nằm xung quanh khắp nơi như thế này. Thử xem là nó có điều gì đặc biệt không. Ồ, một cái kiểu thiết kế khác lạ đi, nhìn cái màu nó hoàng kim hơn các bạn ạ. Nhìn cái màu thiết kế nó đẹp hơn so với cái truyền thống ngày trước nhỉ. Bấm thử vẫn là đen đủi như ngày nào thôi. Chúng ta cũng sẽ có cái khảo sát để nhận được các thẻ này. Rồi phòng kho của phòng trưng bày huyền thoại vẫn vậy thôi. Tức là nó đổi cái giao diện đi. Đấy đổi cái giao diện đi thôi. Còn hiện tại là các phòng trưng bày, các cái phần ngoại trang, phần da của căn cứ nó vẫn thế. Nó chưa có chưa có gì mới. Gói hàng này vẫn vậy thôi, đổi cái này đi này. Tuyệt vời. Vẫn thế. Ok. Không có gì đặc biệt cả. Vẫn là 200 lượt mở thì chúng ta sẽ chắc chắn được cái base skin, phần skin ở giữa này này. Rồi, có cái sự kiện này là vẫn là sự kiện các bạn đang được tham gia rồi, cho nên là mình sẽ không review lại nữa nhá các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ đi sâu hơn vào cái 2 vị sĩ quan mới của chúng ta đi. Đầu tiên là vị sĩ quan dành cho, ở đâu mình xem nào. Đây, tóc vàng, cô gái người Nga rất đẹp nhỉ. Victoria Throne. Victoria Throne. Rồi, có để trước mặt là một cái sa bàn, bày binh bố trận. Đây là cái ở trạng thái là thức tỉnh à. Còn đây là trạng thái bình thường các bạn nhé. Đấy, cô nàng này là một sĩ quan dành cho các đơn vị xe tăng và có cái thẻ là đồn trú cộng với phòng thủ. Đó, chúng ta sẽ cùng xem cô nàng này có điều gì đặc biệt này. Mình cũng sẽ làm riêng một video clip về phân tích chi tiết hơn về cô nàng này. Nhưng ở hiện tại thì mình sẽ show cho các bạn xem về mặt kỹ năng trước để chúng ta có những cái dự đoán về sau. Trước tiên là kỹ năng chiến thuật thì kỹ năng này sẽ cung cấp cho các bạn một lớp khiên với hệ số là 2000 trong vòng 5 giây. Và nếu như sĩ quan này đồn trú ở trong căn cứ thì sẽ tăng sát thương cho tất cả lính đồn trú của các bạn lên 5% trong 4 giây. Tức là chúng ta sẽ phải phát nộ, chúng ta sẽ phải xuất skill thì chúng ta mới được thêm 5% sát thương cho tất cả các đơn vị lính khác. Đấy, trong vòng 4 giây nữa, 4 giây tiếp theo đấy. Ok. Cái khiên thì sẽ tồn tại trong vòng 5 giây. Cái khiên này thì ở ngoài chiến trường các bạn nhé. Rồi, kỹ năng thứ hai là kỹ năng chỉ áp dụng cho các đơn vị xe tăng và trực thăng thôi. Là kỹ năng này dạng tấn công, tăng sát hỏa lực lên đến 20% và sát thương lên đến 15%. Đó. Và kỹ năng thứ ba là kỹ năng phòng thủ, có thể học được cho tất cả các đơn vị
bao gồm tăng độ bền lên 30% và tăng kháng sát thương lên 10%. Cái kỹ năng này nó khá là tốt cho những đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hoặc là những người chơi thích đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực nhưng theo đường phòng thủ thì cũng ok đấy, vừa tăng kháng vừa tăng độ bền. Kỹ năng thứ kỹ năng thứ tư là kỹ năng dạng cân bằng, học được cho tất cả các đơn vị, kể cả pháo binh luôn, là tăng cường đòn tấn công thường lên 25% và kháng sát thương của đòn tấn công thường là 25%. Cái này có thể học cho những cái đơn vị pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong hoặc là những người chơi mà chuyên về sát thương tay, sát thương của đòn tấn công thường, ví dụ như là trực thăng hoặc là xe tăng hạng nhẹ. Và kỹ năng thức tỉnh, đây là một kỹ năng mới, là cái tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan của xe tăng hoặc là trực thăng lên thêm 20% và kháng sát thương của đòn tấn công thường thêm 20% nữa. Cộng mặc định là cộng luôn vào trong xe tăng nhé. Đấy, và khi mà được đồn trú ở trong căn cứ thì tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan, đây là cái dòng rất giá trị này, lên 30% và kháng sát thương của đòn tấn công thường. Đấy, lên thêm 30% nữa, đòn tấn công thường vào căn cứ ấy. Đấy, lên thêm 30% nữa. Đây có thể là một bản nâng cấp của ông chú Ivankov cộng với lại chiến binh thiết giáp các bạn ạ. Và các bạn lưu ý là cô nàng này cũng có một lớp khiên, cho nên là hiện tại chúng ta có thể bắt cặp với cả bá tước gai để tạo ra một cái lớp khiên cho căn cứ nó cứng hơn. 4 sĩ quan đều được triển khai, trong đó có 2 sĩ quan mà có khả năng là giảm kháng, tăng cường kháng sát thương cho căn cứ của mình. Đấy, và một cái sĩ quan có khả năng tăng cường lớp khiên dựa trên các khiên của những đơn vị lính xung quanh lính của mình. Đấy, thì 3 sĩ quan đấy có 3 khiên. Được đấy nhỉ. Đây cái sĩ quan này sẽ tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan lên 30% này, dành cho căn cứ này, cộng thêm 30% của sĩ quan vừa rồi nhá, là thành 60% này. Còn ông chú Ivankov này sẽ cũng lại thêm 40% nữa này. Đấy, nâng tổng số thành 100% kháng sát thương kỹ năng sĩ quan nhá. Còn bá tước gai thì sẽ xem nào, cho các bạn xem này. Đâu rồi ta? Bá tước gai đây, bá tước gai đây sẽ có khả năng là tăng cường kháng sát thương của đòn tấn công thường 10%, cộng thêm 30% của cô nàng vừa rồi là lên 40% rồi. Tức là bắn thường vào căn cứ của chúng ta nó sẽ gây ít sát thương hơn đấy. Nghe có vẻ là tuyệt vời rồi đấy nha. Đấy, thì đây là một vài cái phần xem trước về các kỹ năng. Còn dựa trên những cái kỹ năng như thế này thì các bạn đánh giá như thế nào về cô nàng này thì hãy để lại phần bình luận. Ok. Sĩ quan thứ hai chắc chắn là sĩ quan hải quân. Đây có lẽ là một sĩ quan mà các bạn mong chờ rất nhiều. Đây là trạng thái đánh thức của cô nàng này, đang lặn ở dưới biển, còn trên này đang ở trên bờ. Nhìn cái kiểu lườm nguyết này, trông nó dâm dê nhỉ. Đấy, nhìn bộ cặp giò này, nhìn bộ quần áo đẹp đấy. Cô nàng này là sĩ quan thế hệ thứ 5 nhá. Như vậy là hải quân chúng ta đã có 2 sĩ quan thế hệ thứ 5 đi kèm với cả anh chàng này, lính thủy đánh bộ. Đấy, còn cô nàng này là người nhái luôn. Đấy, La Sirena. Đấy, người nhái đến từ phe đảng trật tự các bạn ạ. Rồi, chúng ta hãy sẽ cùng xem cô nàng này có điều gì đặc biệt nào. Kỹ năng đầu tiên là kỹ năng chiến thuật 8 giây xuất phát một lần, là bắn ra một quả thủy lôi. Quả đúng không? Đia sát thương kỹ năng sĩ quan 3 lần, mỗi lần là 600. Đấy, và mỗi một lần giãn cách cái phần tấn công này là 0,5 giây. Tức là 3 lần sẽ mất 1,5 giây để kết thúc được cái đòn tấn công này. Đấy, và khi mà sĩ quan này là phục vụ là cái sĩ quan phụ ở trong đơn vị lính thì có thể gây tăng thêm 25% sát thương kỹ năng sĩ quan. Đấy, 25 nhân 600 các bạn tự tính giúp mình. Ok. Đấy. Riêng sĩ quan này lại được triển khai ở vai trò là phụ nhỉ. Đấy, nghe buồn cười. Mình chưa rõ ý đồ của nhà phát hành khi thiết kế ra cái kỹ năng này để làm gì. Để mục tiêu là khi sĩ quan chính xuất skill thì phải mất 0,5 đến 0,7 giây sau thì sĩ quan này mới xuất skill. Tức là tính từ đòn skill đầu tiên của sĩ quan chính đến khi kết thúc lượt lộ sĩ quan thì nó phải mất khoảng độ 2 giây. Đấy, giãn cách khoảng 2 giây để cho những cái đơn vị khác có khả năng hồi phục. Đấy, trong vòng 2 giây đấy mà chúng ta bắn mà chúng ta lại hồi được độ bền lên thì đơn vị mình lại trâu hơn. Không biết là kỹ năng này như thế nào. Ok, kỹ năng thứ hai là dạng cân bằng, tăng cường đòn tấn công thường và kháng sát thương của đòn tấn công thường lên 25%. Đơn giản. Kỹ năng thứ ba là tăng cường hỏa lực lên 30% và
tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công kỹ năng lên thêm 30%. Lên 15%, mình xin lỗi. Đấy, được. Hỏa lực và tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công kỹ năng. Và kỹ năng tiếp theo là kỹ năng dạng đặc biệt nữa. Là khi mà tấn công kẻ địch thì giảm kháng sát thương của kẻ địch đi 10% trong 4 giây. Đồng thời tăng kháng sát thương của mình lên 10% trong 4 giây. Đó, vừa giảm kháng địch lại vừa tăng kháng sát thương của chúng ta. Ok, đơn giản. Đấy, và kỹ năng cuối cùng là thức tỉnh. Là khi triển khai cho cái binh đoàn thì binh đoàn này tấn công mà xuất ra một lượt sát thương kỹ năng sĩ quan mà xuất hiện một tỷ lệ chí mạng đấy của đòn đánh sĩ quan thì sẽ tăng được cái sát thương của đòn đấy lên 20% trong 3 giây. Tăng sát thương của đòn tấn công kỹ năng sĩ quan mà của phần chí mạng thôi lên 3 giây. Và có thể cộng dồn 6 lần. 6 lần thì cộng dồn 6 lần. Mình chưa hiểu cái kỹ năng này sẽ hoạt động như thế nào luôn các bạn ạ. Cộng dồn 6 lần này thì nếu như về mặt lý thuyết là chúng ta có thể tăng được cái tỷ lệ sát thương kỹ năng sĩ quan mà có chí mạng lên 120%. Nhưng mà 3 giây nó đã kết thúc rồi. Trong khi đó thì 4 giây trong khi đó 8 giây chúng ta mới xuất skill một lần. Như vậy là cái hiệu ứng mà tấn công 3 lượt này nó có giá trị của nó đấy các bạn ạ. Bởi vì cứ mỗi một lượt tấn công thì nó sẽ có tỷ lệ gây ra sát thương chí mạng. Cho nên là 3 lượt tấn công là mất 1,5 giây. Tức là chúng ta sẽ phải cần nếu mà nhanh thì chúng ta sẽ cần 6 giây 6,5 giây là chúng ta bắt đầu lại xuất skill, đúng không ạ? 6,5 giây lại xuất skill. Đó là lý do vì sao mà nhà phát hành thêm một cái dòng là sĩ quan này phải được triển khai ở trạng thái là sĩ quan phụ để kéo dài cái thời gian cần phải xuất skill ra. Đấy cũng chính là cái khả năng là để tránh trường hợp nó im ba quá, tránh trường hợp nó bá đạo quá các bạn ạ. Bởi vì mình nghĩ cái đến từ kỹ năng này nó mà cộng dồn lên thành 120% là cũng căng đấy. Ok. Đấy, đây là cái tính năng đầu tiên là thêm 2 sĩ quan. Rồi trong cái bản cập nhật 13.6 này chúng ta sẽ có thêm cái phần Officers Pick. Đấy, cái này là gợi ý cặp đôi sĩ quan. Thì hiện tại theo như nhà phát hành có chia sẻ là cái này được cải tiến đi, tức là nâng cấp hoặc là bắt cặp thêm những sĩ quan khác vào trong này thì phải. Mình sẽ cho các bạn xem qua một lượt nhé. Đầu tiên là các sĩ quan mặt đất thì chúng ta sẽ có là sĩ quan xe tăng hạng nhẹ, chỉ có 3 cái cặp đôi này thôi. Đấy, hạng nhẹ thôi. Đấy, người ta khuyến cáo chơi như thế này. Trong đó cặp đôi này là cặp đôi hoàng kim luôn rồi. Đấy, xe tăng hạng siêu nặng thì chúng ta sẽ có cặp này là cặp tấn công các công trình phòng thủ này, tức là đi tăn bây này. Cặp này là đồn trú này. Đấy, cặp này cũng là tấn công các công trình phòng thủ luôn. Như vậy đồn trú như này là cặp bài Best Officer dành cho những người chơi thiên về trạng thái rùa rồi, đúng không ạ? Cặp tiếp theo sẽ chắc chắn sẽ là ông chú Ivankov cộng với lại nữ chiến binh thiết giáp. Mình xin lỗi là đúng rồi, nữ chiến binh thiết giáp, đúng chuẩn. Sẽ tăng chiến đấu chủ lực. Đây vẫn là cặp đồn trú này, tấn công ngoài chiến trường vẫn không ai có thể thoát khỏi được cô nàng dạo oanh. Đấy, như vậy là cặp này toàn bộ 3 này là dùng xe tăng hạng nhẹ. Trực thăng thì sao? Đấy, vẫn như này. Nghe có vẻ sai sai nhỉ. Đấy, dàn phóng tên lửa. Đấy, dàn phóng tên lửa khi đồn trú thì chơi cặp này, đánh đồng thì chơi cặp này. Đấy, tấn công công trình phòng thủ chơi cặp này. Ok, nếu như có điều kiện thì trang bị sĩ quan của tướng quầy thì tăng thêm một ô tầm bắn thay thế cho anh hùng nhân dân cũng ổn. Ok, pháo binh cũng tương tự như dàn phóng tên lửa thôi. Pháo chống tăng cũng như vậy thôi. Pháo chống tăng có thêm cặp này, đây là mới. Đấy, thì nếu như các bạn nào chưa biết thì anh chàng lãng tử phiêu bạt này lắp cho pháo chống tăng đánh rất là khó chịu nha các bạn nha. Sát thương cực kỳ lớn mà đánh cực kỳ khó chịu luôn. Nếu như các bạn có điều kiện thì hãy thử ở trong đấu trường thì các bạn sẽ thấy. Ok. Rồi bộ binh thì vẫn cặp này là cặp tốt nhất rồi. Bộ binh có cả đồn trú luôn, lắp cái này cho bộ binh luôn. Ai chà, mới nha. Sau đó mình sẽ quay lại chỗ này cái cặp này sau dành cho bộ binh này. Ok, mới. Rồi không quân thì sao? Không quân thì máy bay ném bom này. Rồi tiêm kích này. Tiêm kích thì cặp này vẫn là trâu chó này. Cặp này là đam dealer theo thời gian này. Đấy, cặp này thì có cả tướng quầy rồi. Cặp này thì cơ động hơn này. Né tránh cộng với lại kháng sát thương. Không có gì nổi bật cả. Đấy. Rồi tướng hải quân thì chúng ta có tàu thiết giáp. Tàu thiết giáp thì lại chơi cặp này là chuyên đánh về sát thương kỹ năng. Cái này là mình thấy có khá là nhiều người chơi theo hướng này, tức là tận dụng khả năng trâu bò của đơn vị tàu chiến thiết giáp nhưng mà mình sẽ lại triển khai các sĩ quan chuyên gia tăng sát thương tấn công.
Đó, chứ không phải là chơi phòng thủ như các bạn thấy là đây là best phòng thủ rồi. Khi đối đầu với căn cứ thì chúng ta chơi cặp sĩ quan này, nhưng mà đánh đồng thì là thường là sẽ đi kèm với một sĩ quan mà có khả năng gây ra sát thương cực mạnh khác. Đấy, trong trường hợp thứ ba này các bạn nhìn thấy là Advan này nâng cao hơn. Đấy, rồi là tàu phòng không anti-aircraft, tàu phòng không chơi cặp này. Đấy, mình cũng thấy có nhiều người chơi tàu phòng không chơi cặp này luôn, khá cứng. Đấy, rồi tàu tên lửa dẫn đường, cặp này rồi, mới rồi. Ok, mình sẽ cố gắng là thử cái cặp này xem cho anh em xem. Rồi tàu sân bay có cả cặp này cơ. Đấy, cô nàng này cũng đa dụng phết, cho cả vào tàu sân bay à. Rồi, tàu ngầm, ui cũng triển khai chơi tàu ngầm luôn này. Tàu ngầm này cặp đôi này là ngon rồi. Đấy. Rồi tàu chống ngầm cũng có luôn. Bởi vì sao? Bởi vì cô nàng này là linh hoạt mà. Ok. Đấy, thì mình cũng chưa rõ là nhà phát hành có nâng cấp gì trong này không, hay là chỉ có thay đổi về sĩ quan. Ok. Rồi phần trang bị nào, xem có cái gì mới không nào. Trang bị thì cái này là có rồi này. Phần mặt đất cũng không có gì, cái này cũng là cũng vậy này, không có gì mới cả. Rồi chúng ta sẽ xem base skin xem là có gì khác biệt không. Mình sẽ xem một lượt cho các bạn xem. Ok. Vậy là base skin hiện tại là mình cũng chưa có nhận được thêm gì, bởi vì những cái base skin này là cũ rồi. Đấy, cũ rồi. Chúng ta vẫn đang có những cái này mà. Ok rồi. Đấy, cái sự kiện này cũng là sự kiện cũ rồi. Thế thì nhà phát hành có gì nhỉ? Bản này lại không có gì đặc biệt nhỉ? Đấy, theo như thông báo thì mình nhận biết được rằng là nhà phát hành sẽ tổ chức cái giải đấu bá quyền dành cho các đơn vị hải quân trong thời gian diễn ra ở phiên bản 13.6 này, nhưng mà hiện tại mình chưa có để review cho anh em xem. Đấy, hiện tại nó cũng chưa có gì. Đấy, cũng không có gì. Quên mất một cái tính năng lúc nãy mình có nhìn thấy là khả năng học kỹ năng dành cho các tướng hải quân. Ở đây thì hiện tại mở một ô. Đấy, bởi vì là số lượng tướng hải quân của chúng ta đang có ít, cho nên là nhà phát hành mới chỉ mở một ô để cho các bạn học tập thêm thôi. Như vậy nó sẽ gia tăng được cái khả năng chiến thuật nhiều hơn trong cái việc lựa chọn các kỹ năng cho các sĩ quan, đúng không? Chúng ta có thể gia cường khả năng phòng thủ hoặc là gia cường thêm khả năng tấn công bằng việc học thêm các kỹ năng đến từ các sĩ quan khác. Đấy, nó sẽ giúp chúng ta thiên biến vạn hóa, tức là có nhiều khả năng để tạo dựng các sĩ quan khác nhau, lối chơi khác nhau. Đấy là cái phiên bản 13.6 tính đến thời điểm hiện tại mà mình có xem được. Thêm một cái nữa liên quan đến hết rồi. Ở đây hiện tại mình chưa thấy có gì, chắc là nếu như có thì mình sẽ show cho các bạn xem về sau. Ok. Đấy. Nhá, còn có những sự kiện khác nữa thì mình sẽ thông tin cho bạn ở trong các video clip tiếp theo. Rồi riêng hai sĩ quan đấy thì bật mí thêm cho các bạn luôn là hai sĩ quan này là hai sĩ quan miễn phí. Chúng ta chỉ cần giải quyết một số nhiệm vụ trong trò chơi là đã có thể sở hữu được sĩ quan này rồi, chứ cũng không có gì khó khăn đâu nhá. Nó không phải là tướng quầy, các bạn yên tâm. Ok, tiết kiệm tượng vàng để đầu tư thôi. Ok, rồi như vậy là mình đã review cho anh em xem về review trước về phiên bản 13.6. Nếu như anh em còn có điều gì muốn biết thì hãy để lại phần bình luận. Và đừng quên tham gia chương trình hội viên của Hashgame để ủng hộ mình thêm nhiều thứ hay ho hơn nữa nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.